Đây là cái RX của con trực thăng V912A bản tự cân bằng. Thì cái bản tự cân bằng nó có một con Hero nằm đây, nhưng mà cái con này của một anh bạn đã tặng cho mình. Anh nói là cái RX bị cháy, thì muốn sửa được cái RX này thì cần phải có cái xác của RX V913 bản than, thì mình sẽ đổi linh kiện qua. Và nguyên nhân tại sao nó bị cháy RX này thì mình kiểm tra cái motor than, mình thấy cái motor than này nó hết than, nó